đánh cái ngày nó tranh khó thử kia mà chơi chứ đám tí kia rồi dương cũng dám nó tranh là phải đánh tranh giờ chơi ba không dương răng lên kia đặt tầm hết một vi tình yêu con ai của ai chơi dương của ai dương qua mà nó còn thế mà nó lột như đấy thời luôn chết là con chết là điện đạo nhưng mà dương trường quá nhưng mà khi ở hát nữa rồi chơi chơi cho mấy